Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 83, sau khi bị Hồng cùng với Lôi Thần chui vào trong bụng, Kim Giác Cửu Thú đã liền bị hai vũ giả tấn công và hoàn toàn mất đi khí tức sinh mệnh. Lúc này, thân thể của nó cứ thế rơi xuống mà không có dấu hiệu dừng lại. Tuy vậy, khí tức sinh mệnh của hai vũ giả hiện tại cũng đã biến mất. Và rất nhanh, thông tin về hai vũ giả địa cầu hy sinh đã truyền tới toàn cầu. Bởi vậy, nghe được những thông tin này, tất cả đều rơi vào im lặng và đau đớn. Thế nhưng, sự đau đớn ấy vẫn chưa chấm dứt. Ở giữa không trung, thân thể khổng lồ của Kim Giác Cửu Thú đang rơi tự do, bỗng nhiên dừng lại. Sau đó, trên người nó, từng tế bào dường như sống lại. Cũng bởi vậy, trên màn hình, khí thức sinh mệnh của nó cũng liền tăng lên. Lúc này đây, chứng kiến khí thức sinh mệnh của nó đang dần hồi phục, trên màn hình quan sát, lại một lần nữa, tất cả đều phải kinh ngạc cùng sợ hãi. Giờ khắc đó, tất cả như gục ngã, trên khuôn mặt của họ tràn ngập sự thống khổ, tất cả hy vọng dường như đã chấm dứt với họ. Còn ở tại nơi trận chiến xảy ra, sau khi tung ra một kích toàn lực, hai vũ giả cũng liền từ trong bụng của Kim Giác Cửu Thú rơi ra, sau đó cứ thế rơi xuống. Bởi vậy, ngay lập tức, Kim Giác Cửu Thú đã liền dùng móng vuốt sắc nhọn vồ lấy hai vũ giả. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc cái móng vuốt sắc nhọn kia đánh tới, ở phía dưới, hai thân ảnh Kim Ngân hộ vệ đột nhiên xuất hiện. Sau đó, một người hóa khổng lồ liền cản đi công kích của con quái thú. Còn một người, nó liền bao phủ hai vũ giả ở bên trong và lập tức trốn thoát khỏi sự truy đuổi của con quái thú kia. Và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, con Kim Giác Cửu Thú kia trong tình thế thương nặng, nó cũng không thể làm gì hai Kim Ngân hộ vệ. Bởi vậy, thân thể của nó chỉ trong phút chốc đã dừng lại và lao thẳng xuống đáy biển sâu để trị thương. Lúc này, ở trên màn hình, chứng kiến hai vũ giả ngất đi và được hai người này bí ẩn để cứu thoát. Rất nhanh, Cổ Nghị đã liền gọi điện cho La Phong. Và đáp lại, La Phong cũng xác nhận với ông, hai người máy này chính là do mình phái ra. Nhưng đáng tiếc, nó chỉ có thể bảo vệ, hoàn toàn không thể tấn công được con thôn vệ thú. Nói xong, La Phong liền tắt điện thoại. Nhất thời, một cảm giác đau đớn gục ngã lại hiện lên trong tâm trí anh ấy. Còn ở tại một căn phòng nhỏ, sau khi chứng kiến cha mình hy sinh, con gái của Lôi Thần đã ngay lập tức lấy ra email mà cha mình để lại và xem nó. Xem xong những lời dặn dò của cha, nhất thời, cô ấy liền khóc nấc lên trong sự buồn bã và cô đơn đến tột cùng. Và ở những nơi khác, các vũ giả địa cầu cũng giống như vậy, tất cả lúc này cũng đã ngã quỵ, hiện tại tất cả dường như đều chấm dứt với họ rồi. Tuy vậy, sau một hồi trầm lặng, khi cảm nhận khí thức sinh mạng đang dần yếu đi của thôn vệ thú, một ý niệm đột nhiên lóe lên trong đầu La Phong. Theo cảm nhận của La Phong, Kim Giác Cửu Thú chỉ vừa mới sinh ra, chính vì vậy linh hồn của nó còn rất yếu. Bởi vậy, một ý niệm dùng toàn bộ những gì mình học được trong quá trình truyền thừa để liều mạng với Kim Giác Cửu Thú đã liền hiện lên. Tuy nhiên, ngay khi La Phong nói ra, Ba Tháp cũng ngay lập tức cản lại. Mặc dù vậy, La Phong vẫn rất kiên quyết. Điều này cũng bởi anh ấy không muốn mình giống như một con rùa đen rụt đầu, anh ấy không muốn con mình sinh ra mà không có người thân, không có bạn bè. Bởi vậy, với ý niệm mạnh mẽ ấy, La Phong đã liền nói với Ba Tháp, mình sẽ thiêu đốt linh hồn để liều mạng cùng với Kim Giác Cửu Thú. Và rốt cuộc, sau một thời gian lắng nghe La Phong, Ba Tháp cuối cùng nó cũng động lòng và đưa cho La Phong một giải pháp. Theo như cô ấy, hiện tại, nhân cơ hội Kim Giác Cửu Thú yếu nhất, lúc này chính là thời cơ thích hợp để tấn công nó. Thế nhưng trước hết, cần phải có 5 người hy sinh là cấp hành tinh. Sau đó, trong quá trình đó, cần phải đem linh hồn của 5 người này thiêu đốt thì mới thi triển được bí kỹ. Nghe vậy, La Phong cũng không nhiều lời. Ngay lập tức, anh ấy liền truyền tin kêu gọi những vũ giả trên địa cầu để tìm người nguyện hy sinh cho mình để chống lại Kim Giác Cửu Thú. Và không để La Phong phải thất vọng, ngay khi thông tin vừa phát đi, ngay lập tức đã có rất nhiều người nguyện ý hy sinh cho mình. Lúc này, La Phong vô cùng chấn động, thế nhưng khoảnh khắc sau đó, để chọn ra ai là người hy sinh với anh ấy cũng là điều vô cùng khó khăn. Bởi vậy, ngay lập tức, La Phong liền nói với Ba Tháp hãy chọn ra 5 người có linh hồn mạnh nhất. Và rất nhanh, dưới sự phân tích của Ba Tháp, 5 người này sẽ là Đệ Tam Nguyên Lão, Đệ Tứ Nguyên Lão, Sứ giả nước Ấn, Sứ giả nước Nga và Cổ Nghị. Còn Đệ Ngũ Nguyên Lão, hắn ta mặc dù linh hồn rất mạnh, thế nhưng vừa rồi không có hồi âm. Ngay thấy những cái tên được chọn, La Phong trầm ngâm một hồi. Sau đó, anh ấy liền nói Ba Tháp thông báo cho họ, sau khi hoàn thành hết mọi việc, hãy đến Hải vực Thái Bình Dương để tập hợp. Và La Phong cũng vậy, trước trận chiến sinh tử, anh ấy cũng liền trở về nhà và gặp gỡ người thân của mình. Đến đây thì hết tập 84 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.